Kính chào quý phụ huynh và các em học sinh thân mến, thầy là giáo viên trường tiểu học Bông Sao. Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, trường tiểu học Bông Sao sẽ tiến hành giảng dạy trực tuyến. Các bài giảng sẽ được đăng trên trang web của trường Bông Sao thân mến. Rồi, các con nhìn vào màn hình, các con có thấy hình ảnh một con chim, bồ câu và lá cờ. Hình ảnh lá cờ đỏ sao vàng và con chim bồ câu là tượng trưng cho điều gì? Đó là tượng trưng cho hòa bình. Hôm nay thầy và con cùng đi vào tìm hiểu bài hát Hòa bình cho bé, nhạc và lời của nhạc sĩ Huy Trân. Trước khi vào bài, thầy sẽ hát mẫu cho các con nghe bài hát một lần nhé. Bây giờ thầy sẽ tiến hành tập từng câu cho các con nha. Cờ hòa bình bay phấp phới, dưới trời xanh biếc xanh. Một lần nữa. Cờ hòa bình bay phấp phới, dưới trời xanh biếc xanh. Câu số 2. Kia đàn bồ câu trắng trắng, quân tròn xe hiền hòa. Câu lại nhá. Cờ hòa bình bay phấp phới, dưới trời xanh biếc xanh. Kia đàn bồ câu trắng trắng, quân tròn xe hiền hòa. Câu số 3. Hòa bình là tia nắng long, trong lòng môi bé xinh. Hòa bình là tia nắng long, trong lòng môi bé xinh. Số 4. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Thầy hãy gặp hai câu số 3 và số 4 lại với nhau nhé. Hòa bình là tia nắng ấm, tâm hồn bồi bé xinh. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Rồi bây giờ thầy để hát cả bài lại với nhau các con nghe nha. Cờ hòa bình bay phấp phới, dưới trời xanh biếc xanh. Kia đàn bồ câu trắng trắng, quân tròn xe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm, tâm hồng môi bé xinh. Nhịp nhàng cùng con tiếng vòng tay bé ngoan. Bây giờ thầy sẽ hướng dẫn các con cách đánh nhịp bài này nhé. Các con sẽ nghe theo tiếng vỗ tay thầy và thực hành luôn nhé. Cờ hòa bình bay phấp phới, dưới trời xanh biếc xanh. Kia đàn bồ câu trắng trắng, mặt trời xe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm, thắm hồng môi bé xinh. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Về nhà các con nhớ hát cho ba mẹ nghe nhé. Bài học chúng ta đến đây kết thúc. Thầy chào các con.